Cùng chào đón sự xuất hiện của cặp ứng viên vô cùng cá tính, đầy đam mê và nhiệt huyết với ngành nghề sáng tạo, Phùng Thu Trang và Bùi Duy Anh. Với 7 năm phát triển sự nghiệp thiết kế, Thu Trang luôn khao khát có một ngày được đưa ngôn ngữ thiết kế riêng của mình ra thế giới. Duy Anh có hơn 10 năm kinh nghiệm trong lĩnh vực truyền thông, đảm nhiệm nhiều vị trí như biên kịch, đạo diễn, nhà sản xuất. Khi công nghệ phát triển vượt bậc, người ta bắt đầu lo ngại về việc con người lạm dụng công nghệ khiến con người chai lì cảm xúc, lười tư duy sáng tạo. Bạn đồng ý hay phản đối ý kiến này? Một số người ở trong ngành đã sử dụng trí tuệ nhân tạo để vẽ nên những bức tranh nhưng mà sau đó tự nhận đó là sản phẩm của họ. Có rất nhiều công cụ, nó có thể thay thế cho một số tính chất công việc hoàn toàn, giống như là viết nội dung hoặc là design thiết kế của bạn. Không có khả năng thì mới sợ cái việc trí tuệ nhân tạo thay thế. Ứng viên nào sẽ may mắn được chạm tay lên chiếc vali quý giá của chương trình? Hãy cùng theo dõi ngay sau đây. Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với Cơ hội cho ai Who Chance mùa thứ 5 và tôi là Tiến Dũng, người dẫn chương trình. Thưa quý vị, chương trình Cơ hội cho ai Who Chance được sản xuất bởi Đài Truyền hình Việt Nam và sẽ lên sóng thường xuyên vào lúc 20h30 tối thứ 6 hàng tuần trên VTV3. Thưa quý vị, người ta vẫn nói rằng là một công việc tuyệt vời, đó là một công việc mà mỗi sáng đi làm chúng ta cảm thấy hứng khởi và mỗi tối đi làm về chúng ta cảm thấy vui vẻ. Nói thì đơn giản nhưng thực ra trong thực tế sẽ rất khó khăn. Rất khó khăn nhưng không có nghĩa là không có. Rất có thể các bạn sẽ tìm được cơ hội như vậy trong chương trình Cơ hội cho ai mùa thứ 5 này. Và sau đây chúng ta sẽ cùng gặp gỡ với 5 vị sếp quyền lực của Cơ hội cho ai. 5 năm qua, chương trình Cơ hội cho ai đã mang lại cho các bạn trẻ những cơ hội thực tế và còn hơn cả thế nữa, đã cho các bạn một cơ hội hiểu rằng những doanh nghiệp cần gì ở mình phải cần có những tố chất nào, phẩm chất nào, kiến thức gì, kinh nghiệm ra sao để đáp ứng được các yêu cầu của các doanh nghiệp. Đối với các bạn Gen Z, đây là cơ hội hiếm có để các bạn thể hiện được mình với hàng triệu khán giả, với hàng ngàn các lãnh đạo doanh nghiệp đang xem truyền hình. Với cá nhân tôi muốn mang lại cho các bạn điều gì? Các bạn hiểu về FPT, hiểu về sứ mệnh của chúng tôi khi mà chúng tôi đặt mục tiêu Go Global. Chúng tôi mong muốn các bạn trở thành những công dân toàn cầu để làm sao cho trí tuệ trẻ Việt Nam sánh vai các cường quốc Nam Châu. Các bạn hãy làm sao học mỗi ngày, làm mỗi ngày, mơ ước mỗi ngày để trở thành phiên bản tốt hơn của chính mình. Với mục tiêu phát triển Bảo Ngọc trở thành tập đoàn đa quốc gia trong lĩnh vực nuôi trồng, chế biến thực phẩm, đồ uống và thương mại xuất nhập khẩu, chúng tôi đã luôn nỗ lực cải thiện chất lượng với nhiều hương vị mới, mẫu mã đa dạng, bao bì hấp dẫn nhằm thực hiện sứ mệnh nâng cao sức khỏe cộng đồng, mang lại những giá trị tốt nhất cho khách hàng. Bằng sự tâm huyết và dày công nghiên cứu của đội ngũ marketing R&D, chúng tôi đã thành công trong việc kết hợp đưa các dược liệu quý vào sản phẩm tiêu dùng thiết yếu nhằm phòng ngừa bệnh tật và tốt cho sức khỏe. Với tinh thần là người trẻ tiếp nối truyền thống, tôi hy vọng bằng nhiệt huyết và trải nghiệm của mình có thể giúp các bạn trẻ có những lời khuyên hữu ích phát triển bản thân và nghề nghiệp. Tập đoàn là nơi khai phóng tiềm năng ở mỗi con người, tìm kiếm những nhân sự có nhiệt huyết, trách nhiệm với công việc, trình độ, thái độ, tốc độ. Thì chúng tôi luôn đề cao yếu tố làm việc bằng tất cả niềm đam mê. Mỗi cá nhân sẽ có một nghĩa khác nhau về thời trang. Nhưng mà đối với tôi, thời trang nghĩa là những sản phẩm may mặc giúp chủ nhân của nó cảm thấy tự tin nhất khi khoác lên người. IV Moda đang bước vào giai đoạn chuyển mình bứt phá, trở thành một doanh nghiệp bán lẻ thời trang đạt chuẩn quốc tế hàng đầu ở Việt Nam. Chúng tôi đã và đang đầu tư vào nâng cấp chất lượng sản phẩm vốn là thế mạnh của thương hiệu, kết hợp với những đối tác uy tín, đồng thời phát triển các dự án thăm dò ý kiến, giúp trải nghiệm khách hàng trở nên ngày một tốt hơn. Sứ mệnh của công ty là giúp khách hàng tạo dựng phong cách bằng những tuyên ngôn thời trang của bản thân mình. Sự kiên trì, chính trực, không ngừng sáng tạo là những nền tảng cốt lõi để tạo ra những giá trị đích thực cho khách hàng và thương hiệu. Chúng tôi tìm kiếm những nhân sự mà có thể thấy rõ được cái sự đam mê, quyết liệt trong lần ra Tết đầu tiên. Chúng tôi sẽ đồng hành cùng các bạn trên con đường tìm kiếm phiên bản tốt nhất của chính mình. năm với tinh thần tiên phong và phụng sự, Tập đoàn Giáo dục Atlantic đã và đang hàng ngày, hàng giờ theo đuổi sứ mệnh giáo dục Việt cho tương lai Việt. Chúng tôi mong muốn đồng hành cùng hàng triệu học sinh
và tạo nên một thế hệ trẻ tự tin, hội nhập giàu có, thành công và hạnh phúc với tiếng Anh thành thạo và kỹ năng vượt trội. Để chạm tới thành công, ngoài kiến thức và kinh nghiệm thì sự chăm chỉ, kỷ luật, nỗ lực và tập trung là yếu tố tiên quyết. Đến với cơ hội cho ai, tôi mong muốn tìm kiếm các nhân sự phù hợp với một tập thể đa ngôn ngữ, đa văn hóa, đa quốc tịch và không ngại thử thách. Tôi yêu những bạn trẻ Gen Z đầy năng lượng, tích cực, thông minh, sáng tạo và luôn lấy thành quả để chứng minh. Sứ mệnh của chúng tôi là giúp người Việt hạnh phúc hơn bằng cách tận dụng tối đa tiềm năng thế giới số, có cách liên tục khám phá, tích hợp giải pháp công nghệ đa lĩnh vực và luôn mang tới sản phẩm công nghệ theo kịp xu hướng của thời đại. Mỗi nhân viên là một nhà phát triển. Chúng tôi sẽ tiếp tục đầu tư tâm sức và nguồn lực hướng tới mục tiêu lớn hơn là đưa Việt Nam lên bản đồ AI thế giới. Người tôi tìm kiếm là người có chất crazy, Gen Z sáng tạo, không ngừng hướng tới những mục tiêu táo bạo để đạt vị trí tiền phong trong lĩnh vực công nghệ tại Việt Nam. AI là xu thế tất yếu của thời đại. Nếu bạn không vượt qua AI bằng chất riêng của mình, thì bạn sẽ bị AI thay thế. Chúng ta cùng chào đón cặp ứng viên đến với vòng thi đối mặt. Phùng Thu Trang, 27 tuổi, Hà Nội, từng đảm nhiệm vị trí giám đốc sáng tạo cho doanh nghiệp, tham gia thiết kế dự án cho các doanh nghiệp lớn trên toàn quốc, 7 năm kinh nghiệm trong lĩnh vực thiết kế đồ họa và 3 năm kinh nghiệm làm quản lý thiết kế. Liên tiếp đạt giải nhân viên xuất sắc quý 2, 3, 4 và nhân viên xuất sắc năm 2022. Thực ra thì trong suốt 7 năm làm việc thì tôi là một người chưa từng đi xin việc ở đâu cả. Nghe thì nó cũng khá lạ lùng. Thì trước đây thì tôi được nhận những cơ hội làm việc vì người quen hay là những mối quan hệ quen biết, hoặc là một số lần là do làm việc tốt thế nên là tự dưng được nhận. Thì lần này là đến với chương trình Cơ hội cho ai thì tôi mong muốn rằng là tới đây để thực sự tìm kiếm cho mình một cơ hội việc làm tốt cùng với sự ủng hộ từ tất cả mọi người xung quanh và những lời chúc tốt nhất. Tôi sẽ cố gắng là hoàn thiện phần thi hết sức mình và hy vọng rằng là cơ hội lần này sẽ đến với tôi. Bùi Duy Anh, 34 tuổi, thành phố Hồ Chí Minh, đảm nhận vị trí biên kịch, đạo diễn, nhà sản xuất, từng giữ vai trò giám đốc điều hành cho một công ty truyền thông và giải trí, 10 năm kinh nghiệm trong lĩnh vực thực hiện các giải pháp truyền thông, hơn 5 năm kinh nghiệm làm truyền thông số, thương hiệu cá nhân, đảm nhận vị trí giám đốc sáng tạo cho các chiến dịch thương hiệu lớn. Sau 3 năm làm việc ở phía Bắc thì tôi quyết định trở về Sài Gòn lập nghiệp. Cái khó khăn lớn nhất của tôi gặp phải đó là tôi không còn những mối quan hệ như ngày trước nữa và không còn nhận được những công việc mà tôi đã từng nhận được. Và cái hành trình công việc của tôi đang gặp khá là nhiều khó khăn. Lần này thì tôi quyết định là sẽ phát triển và củng cố thêm những mối quan hệ của mình và tìm kiếm cho mình những cơ hội mới để có thể mở rộng và phát triển con đường sự nghiệp của mình một cách tốt nhất. Và xin chào mừng hai bạn ứng viên đã đến với Cơ hội cho ai. Sau đây thì sẽ dành một ít phút để cho hai ứng viên giới thiệu về bản thân. Xin mời Trang. Xin chào chương trình Cơ hội cho ai và các sếp. Em là Trang Phùng, 27 tuổi, đến từ Hà Nội. Xuất thân từ việc học trái ngành trái nghề và không hề có bằng cấp chính quy về thiết kế đồ họa. Tuy nhiên, nỗ lực học hỏi mỗi ngày đã giúp cho em có 7 năm kinh nghiệm trong lĩnh vực thiết kế, trong đó có 3 năm kinh nghiệm làm quản lý. Là một nhân viên có giá trị cốt lõi, trung thực liêm chính, thích ứng thay đổi
và hiểu rằng với mỗi designer giống như một cây bút màu mang màu sắc riêng và mang một phong cách thiết kế riêng. Em khát khao được tập hợp tất cả các designer lại để trở thành một bộ màu hoàn chỉnh, vẽ nên ngôn ngữ thiết kế riêng dành cho doanh nghiệp của các sếp, một ngôn ngữ thiết kế mang công nghệ đến từ châu Âu, tinh thần của châu Á và giá trị cốt lõi của doanh nghiệp. Doanh nghiệp của quý công ty giống như một cô gái đẹp, như một nàng hoa hậu. Hãy cho em một cơ hội, em sẽ khoác lên mình cô gái đó bộ đầm rực rỡ nhất. Em xin cảm ơn. Xin cảm ơn Trang. Lời đầu tiên em xin kính chào các sếp ạ. Em xin chào anh Dũng ạ. Em xin tự giới thiệu, em là Bùi Duy Anh. Em có hơn 10 năm kinh nghiệm trong lĩnh vực Production Health. Em có 3 năm kinh nghiệm trong lĩnh vực branding và personal branding. Em từng làm CEO trong công ty giải trí và truyền thông. Sau 3 năm làm việc ở Hà Nội và bây giờ em trở lại thành phố Hồ Chí Minh để bắt đầu lại sự nghiệp dành cho chính bản thân mình, thì em hy vọng là cơ hội cho ai sẽ là bước khởi điểm để em có thể xây dựng sự nghiệp của mình tại thành phố Hồ Chí Minh. Mọi người thường ví em như một con ngựa hoang chinh chiến khắp mặt trận, thì em tự tin có thể nói với các sếp rằng nếu các sếp chọn em thì em sẽ là một con ngựa chiến cực kỳ chiến dành cho các sếp ạ. Em đang trong tình trạng người yêu không có, chó cũng chẳng nuôi. Em tự tin là em không có gì ngoài thời gian, nên chính vì vậy em có đầy đủ các yếu tố như động lực, sức lực và năng lực để có thể phục vụ cho các sếp ạ. Vâng ạ, xin cảm ơn các ứng viên. Phần giới thiệu của các bạn đều rất ấn tượng, cũng dễ hiểu thôi. Một người là designer, một người cũng là giám đốc sáng tạo của rất nhiều các dự án. Nhưng chúng ta đã thấy được sự màu sắc ngay từ phần giới thiệu của các bạn rồi. Và ngay sau đây thì chương trình sẽ gửi đến các bạn một trong 3 chủ đề. Và xin mời máy tính. Khi công nghệ phát triển vượt bậc, người ta bắt đầu lo ngại về việc con người lạm dụng công nghệ khiến con người chai lì cảm xúc, lười tư duy sáng tạo. Bạn đồng ý hay phản đối ý kiến này? Và ngay sau đây chúng tôi sẽ nhờ chùm sáng của trường quay sẽ giúp chúng tôi lựa chọn xem ai sẽ là ứng viên nói ra ý kiến của mình đầu tiên trong phần tranh biện này. Xin mời. Vâng, chùm sáng đã dừng lại ở Phùng Thu Trang. Xin mời em. 2 phút dành cho em, bắt đầu. Theo quan điểm cá nhân của em thì trí tuệ nhân tạo không khiến cho chúng ta chai lì cảm xúc và lười tư duy sáng tạo hơn. Và trí tuệ nhân tạo nó là một công cụ cực kỳ mạnh cho việc chúng ta hoàn thiện và phát triển sự nghiệp. Đối với ngành nghề thiết kế của bọn em đã có sự can thiệp và tranh cãi rất nhiều đối với trí tuệ nhân tạo, là khi mà một số người ở trong ngành đã sử dụng trí tuệ nhân tạo để vẽ nên những bức tranh nhưng mà sau đó tự nhận đó là sản phẩm của họ. Tuy nhiên, đấy không phải là điều mà chúng ta lo ngại, bởi vì trí tuệ nhân tạo chỉ tạo ra được những tác phẩm mang tính chất phụ thuộc vào thị hiếu mắt người dùng, là những thứ chung chung, là những thứ mà đa phần là giống nhau. Và những cái khúc mắc này khiến cho mỗi designer trong tụi em phải phát triển vượt bậc và làm tròn bổn phận của một design, đó là đi tìm cái tôi cá nhân. Nấc thang cuối cùng của một design bọn em đó là tìm ra ngôn ngữ thiết kế riêng. Trong đó trí tuệ nhân tạo nó sẽ là một công cụ mạnh giúp cho chúng em làm được vấn đề đấy. Theo em thì cái vấn đề đưa ra vấn đề tranh cãi này đó là cái việc bản quyền trong thiết kế. Nếu bạn nghĩ sao về cái việc mà có rất nhiều công cụ nó có thể thay thế cho một số tính chất công việc hoàn toàn giống như là viết nội dung hoặc là design thiết kế của bạn, thì bạn trả lời sao về những công việc đó? Chúng ta thay vì lo ngại về rằng công cụ có thể là thay thế con người hay thay thế công việc của chúng ta, thì hãy phát triển bản thân mình để mà học cái cách sử dụng công cụ đó, làm sao cho công việc của chúng ta tốt nhất. Có những tính chất công việc nó hoàn toàn có thể thay thế bản thân mình được, thì bạn nghĩ sao về công việc đó? Hay gì bạn phải tư duy để bạn sáng tạo ra công việc đó, thì hiện tại trí tuệ nhân tạo đã làm giùm bạn cái việc đó rồi. Thì em nghĩ là nếu như chúng ta không có khả năng thì chúng ta mới sợ cái việc trí tuệ nhân tạo thay thế. Nhưng mà nghĩ sao có một designer chỉ hoàn toàn sử dụng trí tuệ nhân tạo để làm tính chất công việc cho bạn đó, em thì nghĩ đó rằng có phải là lười tư duy sáng tạo hay không? Chúng ta nên đào thải bộ phận dựa hoàn toàn vào trí tuệ nhân tạo, vì ngành nghề của chúng ta là ngành nghề sáng tạo. Ok, cảm ơn bạn. Và ngay sau đây chúng ta sẽ đến với 2 phút của Duy Anh. Bạn sẽ trình bày quan điểm thế nào thì ngay sau đây chúng ta sẽ biết. 2 phút bắt đầu. Ở trong đây em có chia thành 2 vế. Vế thứ nhất đó là việc chai lì cảm xúc. Cảm xúc nó sẽ đến từ đâu? Đạo diễn và bên điện ảnh tụi em thì cảm xúc nó sẽ đến từ suy nghĩ và sự tác động bên trong ở chính bản thân mình và tác động bên ngoài. Chính vì điều đó nên trí tuệ nhân tạo đối với em nó chỉ giúp cho cảm xúc của mình thăng hoa hơn thôi. Và cái mà mọi người cho là chai lì cảm xúc, các bạn không thể hiện được cái cảm xúc bên ngoài của mình, nên mọi người sẽ hình dung là bạn đó bị chai lì cảm xúc. Tiếp tục em qua với thứ hai, đó là việc lười tư duy sáng tạo hay không, thì em khẳng định là hoàn toàn không. Bởi vì đối với bản thân em, trí tuệ nhân tạo nó sẽ là phương tiện và công cụ để giúp mình tư duy sáng tạo hơn. Em đặt ra một trường hợp, đó là khi mà một bạn nhân viên viết một cái nội dung
thì đã bị người sếp mình chê là em ơi, em viết nội dung còn tệ hơn ChatGPT viết nội dung đó nữa. Thì lúc đó bạn đó phải mang tính chất cạnh tranh với lại công nghệ trí tuệ nhân tạo. Chính vì cái việc đó nên bạn đó phải càng phát triển tư duy sáng tạo hơn để có thể bắt nhịp được với cái xu hướng hiện tại, để mình có thể thoát khỏi được cái trí tuệ nhân tạo. Trí tuệ nhân tạo giúp cho cái cảm xúc thăng hoa hơn ấy, thì anh có thể làm rõ về cái ý này không? Và tại sao nó chỉ giúp cho mình thăng hoa hơn còn không thể khiến cho mình cảm xúc mình tệ đi? Trí tuệ nhân tạo và công nghệ nó sẽ giúp cho mình có những hoàn cảnh, có những điều kiện để mình có thể chill hơn, xả stress hơn trong tất cả mọi thứ ở trong hoàn cảnh nhất định. Ví dụ một điển hình đó là mình ở trong một căn phòng, một không gian xem những cái video hoặc là ở trong không gian đầy tiện ích của công nghệ, thì lúc đó cái cảm xúc của mình sẽ được thoải mái hơn và mình hoàn toàn sống trong nó. Thì lúc đó chẳng phải là cái cảm xúc của mình được thăng hoa hơn sao? Chúng ta đã khép lại phần tranh biện của các ứng viên. Bản thân tôi cũng làm ở trong nghề gần na ná giống với Duy Anh, đó là nghề biên kịch, và hiện nay tôi cũng đang góp công để trong việc là tạo ra một số con AI viết kịch. Nhưng mà con đường còn khá nan giải, nên là anh em mình cũng cứ yên tâm với nghề này, vẫn có thể kiếm thêm được một thời gian nữa. Còn tương lai thì chưa biết thế nào, với AI nó học nhanh lắm. Và ngay sau đây thì chúng ta sẽ đến với phần trao đổi của các sếp với lại hai ứng viên của chúng tôi. Và xin mời các sếp ạ. Em đã bao giờ ứng dụng AI trong cái phát triển nội dung của em chưa? Dạ, em có sử dụng ChatGPT ạ. ChatGPT nó sẽ giúp em hỗ trợ tìm kiếm thông tin lên những nội dung mang tính chất có thông tin và kỹ thuật số. Còn khi mà em sử dụng ChatGPT á, thì em sẽ nhập hashtag, một số cái câu dẫn ở trong đó và những cái yêu cầu của em, thì nó sẽ trả lại cho em một nội dung đầy đủ các ý, nhưng mà bản thân em phải sửa lại để cho phù hợp với bản thân mình. AI trong marketing ấy, họ sử dụng là tạo ra hồ sơ số khách hàng trên Big Data và dự đoán là nội dung nào sẽ phù hợp insight của cái khách hàng. Thì em đã từng bao giờ sử dụng những công cụ như hiện thế tại chưa? có các công cụ mình có thể research được là những cái hashtag nào, những cái nội dung nào nó đang ở trending, thì mình sẽ sử dụng các công cụ đó để mình research, để mình biết được là mình nên đi theo cái hướng nội dung nào nó sẽ là tốt nhất ạ. Em biết ChatGPT nó bị hạn chế về dữ liệu không? Dạ cái chuyện đó em chưa tìm hiểu sâu lắm. ChatGPT là nó được train với dữ liệu đến 2021, thì sau 2021 là nó không trả lời được. Thì nếu mà em dùng cái đấy để tìm mấy cái trend mà mới nhất á, thì em sẽ không có. Vâng. Thế trong trường hợp mình bỏ tiền ra mình mua bản có trả phí thì nó có cho mình dữ liệu Nó vẫn thế. Nó vẫn thế, phải gắn với một cái công cụ tìm kiếm. Vâng, xin cảm ơn sếp Vũ Anh với thông tin vừa rồi. Rõ ràng đây là một chủ đề rất là nóng hiện nay. Chúng ta có thể thấy là trí tuệ nhân tạo thì có thể đóng vai rất nhiều người, nhưng lại rất khó để tạo nên chỉ là một người. Hai bạn đều làm ở trong lĩnh vực về sáng tạo, thì tôi muốn hỏi là cái signature của hai bạn đang theo màu sắc nào, được dựa trên những yếu tố nào để tạo nên signature đó? Em học hỏi tất cả những cái thứ gì liên quan đến công nghệ của phía châu Âu và những cái nước tiên tiến nhất. Ngược lại thì cái phong cách và để tạo ra cái thiết kế của em nó lại mang tinh thần của châu Á. Mọi phong cách thiết kế của em đều mang tính chất là có thể thay đổi nhanh bất kỳ lúc nào, theo trending, theo thị trường, nhưng vẫn giữ cho mình cái sự trung thực liêm chính. Và đôi chút màu sắc của em còn mang theo một chút Phật giáo. Như em nói là em đang sử dụng những cái công nghệ châu Âu, thì những cái trend thiết kế trên thế giới hiện tại thì là trend như thế nào? Xu hướng của graphic design hiện tại đang chuyển dịch toàn bộ dần về 3D. Và bọn em đã cấp tốc học từ những phần mềm 2D. Và hiện tại bọn em đang chuyển dịch hoàn toàn sang 3D và animation 3D. Dạ vâng, còn với em thì em đi từ bản chất của việc sáng tạo. Đó là việc sao chép và cải biên, biến nó thành cái của riêng mình. Ngoài cái việc mà làm những nội dung theo trend ra thì em sẽ đi ngược lại với xu hướng. Tất cả những gì mà người ta đã đi á, thì em sẽ đi lại những gì mà người ta không đi và không nghĩ tới. Em sẽ đi theo tư duy ngược ạ. Tức nghĩa là 1 + 1 = 2 thì em sẽ luôn luôn nghĩ ra, tìm ra một cái hằng số để nó biến đổi hoàn toàn trái ngược lại với suy nghĩ của người khác ạ. Thì đó là cái signature của em. Em đã có một cái sản phẩm nào làm theo cái style như vậy và em đã thành công chưa? Ở 5 năm trước em làm web series Sủ Nhi ạ. Trong cái web series đó em làm thì tới thời điểm hiện tại thì được hơn 100 triệu lượt view. Và có một tập thì trong một ngày 24 tiếng thì đã đạt được 2 triệu view ạ. Nội dung của cái series đó em đi ngược hoàn toàn với cái thị trường hiện tại họ đang đi ạ. Họ đang đi lúc đó là đang đi ở cái xu hướng là học đường, yêu đương, nhẹ nhàng các thứ. Thì lúc đó em lại đi drama, em lại đi ra những góc khuất của học đường. Đó là cái mà em nghĩ là em tự hào. Và đó cũng là cái mà khởi nguồn công việc của em và em phát triển tới thời điểm hiện tại.
Tôi tin là các sếp cũng đã có thể đưa ra các bình chọn của mình. Chúng tôi xin mời các sếp hãy hiện thực hóa bình chọn đấy bằng cách là nhập tên của ứng viên mà các sếp muốn ứng viên đó đi vào vòng tiếp theo. Xin mời các sếp. Và thưa quý vị, như vậy là chúng ta đã có kết quả bình chọn từ các sếp. Xin mời. Bốn trên 5 người bình chọn cho Phùng Thu Trang và chỉ có 1 trên 5 sếp là dành bình chọn cho Bùi Duy Anh mà thôi. Xin chúc mừng em. Tôi được biết là bạn còn chuẩn bị cả thêm một tiết mục nữa để biểu diễn để gửi tặng cho các sếp. Dạ vâng ạ. Cảm ơn bạn rất nhiều và xin mời bạn chuẩn bị cho phần biểu diễn đấy. Bài múa đương đại với tên gọi Cơ hội dành cho tôi kể về khoảng thời gian khó khăn nhất mà ứng viên Duy Anh đã trải qua. Nhờ sự cố gắng, nỗ lực từng ngày mà ứng viên đã hoàn thiện bản thân, vượt qua mọi khó khăn để có thể trở thành phiên bản tốt nhất của chính mình. Chúc cho Duy Anh sẽ gặt hái được nhiều thành công trên con đường mình lựa chọn. Anh nhớ có một cái câu là trên đời này không có con đường nào đúng hay sai, đó mình chọn một con đường mà mình làm cho nó đúng. Nếu bạn thực sự muốn rời đi thì bạn cũng phải làm cho cái việc rời đi đó nó đúng. Phải nói là đây là một ứng viên mà tôi nghĩ là bạn rất đa tài. Bạn là biên kịch, bạn là đạo diễn, bạn là giám đốc sáng tạo. Và hôm nay thì cảm ơn em rất nhiều đã đến tham dự với chương trình. Cảm ơn Duy Anh rất nhiều. Ngay sau đây chúng ta sẽ đến với phần chinh phục của Phùng Thu Trang.
Thưa quý vị, trước khi Phùng Thu Trang đến với vòng chinh phục thì cô ấy có một việc rất quan trọng. Xin mời em nhập mức lương kỳ vọng của em. Vâng, thông tin đã được lưu. Như vậy là ứng viên của chúng tôi đã nhập mức lương kỳ vọng và ngay sau đây cô ấy sẽ đến với phần chinh phục các sếp của chúng tôi. Xin mời Phùng Thu Trang. Trong cái CV của em ấy, anh thấy các cái giai đoạn em làm ở trong các công việc cũ thường hay thay đổi. Thì cái này có phải là do mình bị mất cảm hứng, mình lại phải đi tìm cảm hứng mới không? Công việc đầu tiên trong CV của em đó là công việc làm thêm buổi tối, là làm trợ giảng cho một trung tâm dạy về thiết kế. Đó là cái lúc mà em còn đang ở trên ghế nhà trường và em chỉ làm buổi tối một tuần là 3 buổi. 2 công ty tiếp theo là cùng một tập đoàn, có nghĩa là bọn em được bốc đi theo cả team, là từ cả sếp cho đến nhân viên bọn em, là đi để mà xây dựng những chiến dịch mới, hay nói cách khác bọn em là core team ấy ạ. Các công ty tiếp theo thì thời điểm đấy là thời điểm dịch, không ai mong muốn bản thân mình bị cắt giảm do dịch hay là nhân sự cả. Còn công ty cuối cùng thì cũng là nghỉ là vì lý do suy thoái kinh tế, và đó là một cái câu chuyện mà khiến cho cả em và cả doanh nghiệp đều cảm thấy tiếc nuối. Tuy nhiên em cũng có một quan điểm riêng về vấn đề làm việc, đó là em không bao giờ từ bỏ quản lý trực tiếp trừ khi anh chị không còn cần em nữa. Đến tuổi này rồi thì em mong là có một người quản lý trực tiếp, một công việc ổn định và một môi trường để mà phát triển vượt bậc khả năng của mình. Cái điểm mạnh của em trong thiết kế thì em thiên về thiết kế sáng tạo, thiết kế bao bì hay là thiết kế những cái content. Thế mạnh nhất của em nghĩ là digital. Trang có thể chia sẻ một cái mà bạn rất là rõ đi là thứ bạn làm ra. Một cái ngôn ngữ thiết kế tạo nên nó phải bao gồm 2 yếu tố giống như người mẹ và người cha. Một là người thiết kế, 2 là doanh nghiệp. Em muốn một ngôn ngữ thiết kế đơn giản nhất, tinh tế nhất, nhưng mà nó phải thực sự độc đáo và thực sự khác biệt. Em có thể chia sẻ một ví dụ nào đấy trong cái portfolio của em mà em tự hào nhất để em có thể giải thích cái cách mà em thiết kế và một cái kết quả của em mà em tự hào không? Một trong những sản phẩm em tự hào nhất đó là sản phẩm là máy Digital Kiosk. Nó là một cái sản phẩm mà em phải sử dụng thiết kế phần cứng cho sản xuất và thiết kế phần mềm là app. Đấy là sản phẩm mà em đã tự tay phải làm tất cả mọi thứ. Và hiện tại thì nó đang được sử dụng trên hầu hết các tỉnh thành của toàn quốc. Nó cũng là một cái sản phẩm mà được VTV3 quay lên TV và em cũng cảm thấy hạnh phúc về nó. Đây là một sản phẩm của em đã làm đúng không ạ? Em đã làm phần nào trong sản phẩm này? Em đã thực hiện cả phần cứng và phần mềm. Đây là máy Digital Kiosk. Có bao gồm các thông số kỹ thuật không em? Bao gồm toàn bộ thông số kỹ thuật và cách chế tạo các phần. Em có thử dùng trình duyệt Cốc không? Em có sử dụng Cốc ạ. Okay. Trình duyệt Cốc nó khác biệt ở một điều đó là có thể download được tất cả những cái video mà em cần làm trong digital xuống một cách nhanh nhất. Ok, Chuẩn chuẩn. Riêng đoạn này là phải bấm đèn xanh. Đúng USB luôn. Riêng đoạn này là Ok phải bấm rồi, đèn xanh. cho hỏi thêm một câu đã. Em thấy cái giao diện như nào? Theo em là cần cải thiện cái gì? Em nghĩ là nếu sếp cho em một cơ hội, em có thể tạo được giao diện đó tốt hơn và đẹp hơn tất cả đối thủ cạnh tranh ạ. Sếp Vũ Linh có muốn làm mới cái diện mạo các cái store cửa hàng của mình hay không? Đấy cũng là đang một thứ mà em đang suy nghĩ đấy. Và đương nhiên là Bảo Ngọc cũng có nhu cầu. Vâng, chúng ta có thể thấy là sếp Vũ Anh đã bật một đèn xanh. Sếp Vũ Anh đồng ý tuyển bạn. Có 2 sếp đồng ý tuyển bạn. Sếp Hiếu cũng bật đèn xanh rồi. Cho anh hỏi một câu cuối cùng được không? Em nghĩ sự khác biệt giữa Art Director với cả Creative Director như nào? Creative là về sáng tạo, là tạo ra những thứ mới. Creative Director là giống như là người thuyền trưởng. Còn Art Director là cái người giữ làm sao cho truyền đạt được đúng ý của Creative Director. Em hiểu giống như là chính là người của đuôi thuyền. Sếp Linh không ngần ngại chuyển sang đèn xanh. Như vậy là với kết quả là 3 đèn xanh và 2 đèn đỏ, đồng nghĩa là bạn đã lọt vào vòng tiếp theo có tên là Cơ hội cho ai. Xin chúc mừng Phùng Thu Trang. Sau đây thì chúng tôi xin mời các sếp đưa ra offer của mình. Ra là anh thì anh có cái team để thiết kế tất cả các phần mềm á. Khoảng chục người, mặc dù em có kinh nghiệm quản lý một cái team rồi, nhưng mà anh nghĩ là cái bước đầu tiên là sẽ là vào cái team đấy, đúng không? Thì cũng có một bảng đang team leader rồi, và dần dần em cũng học cái kỹ năng mà design cho một cái trình duyệt, một cái công cụ tìm kiếm như Cốc. Ok, anh sẽ offer em với vị trí là trưởng nhóm thiết kế kiêm trợ lý cho ban điều hành về quản trị hình ảnh của tập đoàn.
Avimoda thì đến thời điểm này đã là một doanh nghiệp gần 20 năm rồi. Và trong suốt thời gian đó thì đã có những thay đổi về thiết kế. Nhưng mà anh nghĩ rằng là đến thời điểm này thì bọn anh có lẽ cũng cần một vài làn gió mới cho thương hiệu. Creative Director lúc nào cũng có. Tuy nhiên là Art Director thì đang là một vị trí thiếu. Và nếu như mà em về với cả Avimoda thì anh có thể offer trên cái vị trí là Art Director này. Và nó sẽ không chỉ nằm ở phòng thiết kế mà là nó sẽ liên quan đến branding cũng như là những cái nhận diện về thương hiệu. Vâng, còn bây giờ chúng tôi xin mời ba sếp hiện thực hóa offer đấy bằng cách là nhập offer chi tiết của mình vào hệ thống để chúng tôi ghi nhận. Ngay sau đây chúng tôi sẽ tiết lộ với quý vị mức lương kỳ vọng của Phùng Thu Trang. Xin mời. $27.777.777 đồng. Vâng, đây là mức lương kỳ vọng của bạn và sau đây chúng ta sẽ đến với 3 offer của 3 sếp. Xin mời offer đầu tiên. $20 triệu. Đó là offer đến từ sếp Nguyễn Vũ Anh. Vị trí đó là UI UX Designer. Mức lương đưa ra là 20 triệu của sếp Vũ Anh. Đồng nghĩa với việc là đang thấp hơn so với kỳ vọng của bạn. Hơi tiếc một chút nhưng không sao, chúng ta vẫn còn 2 offer nữa. Và xin mời offer tiếp theo. $25.868.686 đồng. Đó là offer đến từ sếp Nguyễn Trung Hiếu. Và vị trí đó là trưởng phòng thiết kế kiêm trợ lý ban tổng giám đốc quản lý hình ảnh của tập đoàn. Một vị trí tôi nghĩ là cũng khá hấp dẫn nhưng mà mức lương đưa ra lại thấp hơn mức bạn đang kỳ vọng. Và chúng ta lại tiếp tục đến với offer tiếp theo. Xin mời offer của sếp Linh. $26.500.000 đồng. Vâng, tức là lại còn hơn cái offer vừa rồi của sếp Hiếu một chút, hơi tiếc một chút. Và vị trí đó là Art Director. Và rất tiếc là vẫn đang thấp hơn mức mà bạn kỳ vọng. Nhưng bây giờ như này, cái hay của chương trình này ở chỗ là chúng ta lại có thêm một quyền gọi là quyền thương lượng. Bạn có sử dụng quyền thương lượng không? Có. Bạn có sử dụng quyền thương lượng. Vậy thì mời bạn sẽ trở lại sân khấu, sử dụng quyền thương lượng của mình. Bạn sẽ thương lượng với ai? Dạ, em sẽ thương lượng với sếp Linh ạ. Nhưng mà anh khuyên em thế này. Anh Linh thì mong muốn em làm Art Director và trả có $26.500.000. Em nghĩ ra công việc gì đấy mà đương nhiên anh Linh sẽ đồng ý là công việc đấy phải trị giá 4-5 triệu nữa. Dạ vâng. Tức là em có thể add thêm một công việc gì đấy. Em chấp nhận làm OT vào thứ Bảy Chủ nhật để đạt được cái giá trị và mong muốn của anh kỳ vọng. Mức lương này là mức lương tính là thứ Bảy rồi đấy. Tức là bạn chỉ Đấy, có thể đưa thêm được Chủ offer. nhật vào thôi. Vâng. Offer overtime chưa ăn thua rồi, phải offer cái gì hay hơn nữa. Em biết rằng là cái công việc của Art Director là sử dụng là thiết kế về thẩm mỹ, về nghệ thuật. Em có thể support anh về vấn đề thiết kế thêm cả trang trí cửa hàng, thiết kế thêm về website và thiết kế thêm kể cả về tất cả những cái thứ nào khác ngoài về thời trang. Thực ra anh nghĩ rằng là cái phần Art Director ấy nó đã bao gồm tất cả những thứ đấy rồi. Vâng. Anh vẫn đang mong chờ một câu trả lời mà nó xứng đáng nhất. Theo anh thì với cái mức lương 27.777.000 thì sẽ phải làm thêm những chức năng hay nhiệm vụ gì để đạt được mức kỳ vọng đó để em có thể về với đội của anh? Anh mong muốn rằng là anh nghe từ em hơn đấy, là từ phía anh. Bởi vì em là người thương lượng với anh mà. Em còn cái gì nữa mà em chưa show ra, em chưa mang ra đây không? Ngoài nền tảng về nghệ thuật, ngoài nền tảng về thiết kế, em có một nền tảng khổng lồ về marketing. Và em nghĩ nó có thể support cho công việc và em chấp nhận thêm việc của marketing. Anh này hợp với mình chứ. Em confirm với cả deal với cả bạn Trang. Xin chúc mừng Phùng Thu Trang, như vậy là em đã thương lượng thành công. Sếp Linh đã chấp nhận với mức lương $27.777.777 đồng. Và xin chúc mừng Phùng Thu Trang và cũng chúc mừng sếp Linh đã tìm được nhân viên ưng ý của mình. Ngay sau đây thì chúng ta sẽ đến với nghi thức
ký kết thỏa thuận giữa sếp Linh và Phùng Thu Trang. Xin mời. Rồi, thỏa thuận đã được ký. Xin chúc mừng sếp Linh và xin chúc mừng Phùng Thu Trang. Vâng, xin mời sếp Linh có thể đưa Phùng Thu Trang xuống tới chia vui cùng với lại các sếp về niềm vui này của mình. Ngay bây giờ sẽ là cuộc đối đầu cực kỳ hấp dẫn của hai ứng viên Đỗ Văn Luận và Nguyễn Minh Thành. Bạn ủng hộ hay phản đối với quan điểm thế hệ trẻ hiện nay có khả năng chịu áp lực kém hơn thế hệ trước là chủ đề mà Văn Luận và Minh Thành cần phải tranh biện. Đều xuất thân là những luật sư có nhiều năm kinh nghiệm tư vấn pháp luật và tham gia tố tụng, nên khả năng tư duy phản biện của hai ứng viên rất tốt. Họ sẽ thể hiện sự tự tin, bản lĩnh của mình như thế nào để đi tiếp vào vòng chinh phục. Và em tự tin có thể giải quyết được bất kỳ vấn đề nào trong cuộc sống. Thế hệ trước thì không có một bất lợi nào so với thế hệ sau. Em nghĩ là hai bên tương đương nhau ạ. Nhất là về công nghệ thông tin, họ có thể tiếp cận làm sao tốt bằng được. Dạ em nghĩ đây là câu hỏi làm sao tương đương được. Tôi đồng ý với bạn. Mục đích thực sự của bạn Luận ở đây là gì? Ngay bây giờ chúng ta sẽ đến với cặp ứng viên tiếp theo. Xin mời. Đỗ Văn Luận, 30 tuổi, đến từ Đắk Nông, tốt nghiệp K37, khoa học luật hình sự, trường Đại học Luật Thành phố Hồ Chí Minh. Luật sư thuộc Đoàn Luật sư Thành phố Hồ Chí Minh, 7 năm kinh nghiệm trong lĩnh vực tư vấn pháp luật và tham gia tố tụng, bao gồm tư vấn pháp luật thường xuyên cho doanh nghiệp, giải quyết tranh chấp dân sự, thương mại, hình sự, đất đai, hôn nhân gia đình, đại diện ngoài tố tụng và cung cấp các dịch vụ pháp lý khác. Từng là trưởng chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh của một công ty luật, hiện là giám đốc của công ty luật trách nhiệm hữu hạn Lập Phương. Đến nay tôi đã điều hành công ty luật được 3 năm thì tôi cảm thấy bản thân mình đã đủ kinh nghiệm, kỹ năng, chuyên môn để có thể làm luật sư riêng cho sếp. Thì sau khi theo dõi tất cả các chương trình thì hiện nay có chương trình Cơ hội cho ai là chương trình phù hợp với đối bản thân mình nhất. Chính vì vậy tôi đã đăng ký và tham gia tới ngày hôm nay. Khi tham gia tới đây thì tôi cảm giác là tôi được rất nhiều thứ. Ngoài cái việc mà trang bị cho mình kiến thức, kỹ năng, mình tổng hợp lại tất cả những gì mình đã tích lũy. Ngoài ra tôi cũng phát hiện thêm bản thân mình đang yếu ở đâu để sau khi kết thúc chương trình thì tôi sẽ trau dồi thêm để mà có thể chuẩn bị sau này chinh phục được những ước mơ tốt hơn ạ. Nguyễn Minh Thành, 34 tuổi, đến từ Lâm Đồng, thạc sĩ luật dân sự và tố tụng dân sự tại Đại học Kinh tế Luật Thành phố Hồ Chí Minh, chứng chỉ trung cấp lý luận chính trị và quản lý hành chính nhà nước, chứng chỉ hoàn thành khóa đào tạo nghề công chứng tại Học viện Tư pháp Thành phố Hồ Chí Minh, 9 năm kinh nghiệm làm việc tại phòng công chứng số 5 trực thuộc Sở Tư pháp Thành phố Hồ Chí Minh, 5 lần đạt chiến sĩ thi đua cấp cơ sở, 2 lần được vinh danh viên chức trẻ giỏi, thân thiện cấp thành phố, bằng khen của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố do đạt giải nhất trong cuộc thi tuyên truyền hiến kế giải pháp cải cách thủ tục hành chính năm 2019. Tôi đã chuẩn bị về mặt tâm lý, kiến thức chuyên môn, cũng như tôi đã nghiêm túc nhìn lại chính bản thân mình, cố gắng hoàn thiện những điểm mạnh của mình và sâu ra để các sếp thấy được cái tiềm năng tôi có thể đóng góp và mang đến giá trị cho doanh nghiệp của các sếp nếu có sếp lựa chọn tôi. Chuẩn bị đến phần thi của mình, tôi cảm thấy rất vui và hạnh phúc. Có lẽ tôi đang trải qua một trong những giây phút đáng nhớ nhất trong cuộc đời của mình. Tâm trạng của tôi cũng đang rất mong mỏi được thể hiện hết khả năng và tiềm năng của bản thân mình. Và hy vọng tôi sẽ được trao một cơ hội, một công việc để tôi có thể tiếp tục có cơ hội hoàn thiện bản thân mình trong tương lai. Có thể thấy ngay là trong chương trình này thưa các sếp là chúng ta có 2 bạn đều làm liên quan đến ngành luật cả. Nên là các sếp cũng điểm nhanh trong hệ thống nhân sự của mình, những vị trí nào mà đang cần đến các luật sư hay là những chuyên viên về pháp chế thì có vẻ đây sẽ là 2 ứng viên rất là tiềm năng cho các sếp. Sau đây anh sẽ dành ít phút để các bạn ứng viên giới thiệu bản thân mình với các sếp. Em xin kính chào các sếp, anh MC Tiến Dũng cùng tất cả quý vị khán giả đang theo dõi chương trình Cơ hội cho ai. Em là Đỗ Văn Luận, năm 14 tuổi em có ước mơ trở thành luật sư. Nhưng do xuất thân từ gia đình thuần nông, bố mẹ lại lớn tuổi nên mọi người không ủng hộ vì họ cho rằng nghề luật rất khó xin việc.
Đứng trước tình thế đó thì em đối mặt với vấn đề phải nghỉ học để phụ giúp gia đình. Tuy nhiên em hiểu rằng giáo dục mới là con đường duy nhất giúp cho em có thể thay đổi được số phận. Bằng ý chí nghị lực cùng sự kiên định cho con đường mình chọn, thì đến nay em đã sở hữu cho mình một công ty luật riêng và có 7 năm kinh nghiệm trong lĩnh vực tư vấn pháp luật và tham gia tố tụng. Em tự tin mình đủ khả năng để bảo vệ tốt nhất quyền và lợi ích hợp pháp, phòng ngừa và giảm thiểu tối đa rủi ro cho các sếp về mặt pháp lý. Đến với chương trình Cơ hội cho ai thì nhiều người đặt câu hỏi, tại sao em có công ty luật rồi mà vẫn muốn có cơ hội làm việc cùng các sếp? Dạ bởi vì em là người thích vượt ra khỏi vùng an toàn, thích làm được những điều mà người khác nghĩ là không thể. Nếu như trước đây giáo dục là con đường đã giúp cho em thay đổi được số phận, thì bây giờ nếu em có cơ hội làm việc cùng các sếp và sự nỗ lực hết lòng vì công việc của mình, thì em tin rằng một lần nữa số phận em sẽ tiếp tục thay đổi, trở nên thành công và rực rỡ hơn. Em là luật sư Luận đến từ Đoàn Luật sư Thành phố Hồ Chí Minh. Xin trân trọng kính chào các sếp, xin chào anh Dũng và chào toàn bộ quý vị khán giả đang theo dõi chương trình. Tôi là Nguyễn Minh Thành, tôi có 11 năm làm việc tại Thành phố Hồ Chí Minh, trong đó 9 năm là trong một đơn vị trực thuộc Sở Tư pháp thành phố. Quá trình đó tôi xử lý hàng chục ngàn hồ sơ tài liệu khác nhau, tư vấn và trực tiếp giải quyết hồ sơ cho hàng trăm ngàn lượt khách hàng, cá nhân và tổ chức. Về tố tụng tôi cũng có kinh nghiệm tham gia hàng trăm vụ việc trong có nhiều lĩnh vực khác nhau. Cuộc đời tôi thì gắn liền với việc vượt qua những khó khăn thử thách, và đó tôi được hoàn thiện chính mình. Với tinh thần đó, ngày hôm nay tham gia chương trình Cơ hội cho ai, tôi ứng tuyển vào vị trí phụ trách các công việc liên quan đến pháp luật cho hoạt động của doanh nghiệp. Với kỹ năng, kiến thức và kinh nghiệm của mình, tôi tin chắc rằng tôi có thể mang lại những giá trị tương xứng với sự kỳ vọng của con người đã lựa chọn tôi. Ngay sau đây chúng ta sẽ đến với chủ đề của vòng đối mặt. Xin mời chủ đề. Có quan điểm cho rằng thế hệ trẻ hiện nay có khả năng chịu áp lực kém hơn thế hệ trước. Bạn ủng hộ hay phản đối quan điểm này? Ai sẽ là người trình bày trước thì hệ thống đèn của chương trình sẽ chọn giúp chúng ta. Xin mời. Vâng, ánh đèn đã trộm lại ở Đỗ Văn Luận. Xin mời em sẽ có 2 phút để trình bày quan điểm của mình. 2 phút, bắt đầu. Em phản đối với quan điểm tuổi trẻ ngày nay chịu áp lực kém hơn thế hệ trước, vì em cho rằng ở mỗi thế hệ chúng ta sẽ đối mặt với những vấn đề khác nhau và đối mặt với những thời cơ, những thách thức khác nhau. Nếu như thế hệ trước thì chúng ta ít có cơ hội tiếp xúc với nền giáo dục tiên tiến, không có nhiều cơ hội để rèn luyện kỹ năng, kinh nghiệm, nhưng bù lại thì cái thách thức của xã hội tạo ra cũng ít hơn. Đối với thế hệ mới ngày nay thì được tiếp xúc đối với nền khoa học tiên tiến, được tiếp xúc với lại công nghệ, đặc biệt là trí tuệ AI hoặc và phát triển về mạng xã hội, nhưng bù lại các bạn phải đối mặt với những thách thức rất lớn đối với thị trường lao động, ví dụ như việc làm xã hội cũng sẽ cạnh tranh hơn. Tuy nhiên thì không phải vì khó khăn mà các bạn không giải quyết được những vấn đề đó. Em nghĩ rằng là thế hệ trước hay thế hệ sau đã, đang và sẽ làm tốt trách nhiệm của mình. Bản thân em cảm thấy mình là người chịu áp lực rất tốt. Ngày xưa gia đình định hướng là chọn công việc khác thay vì chọn nghề luật. Em chấp nhận vượt qua khó khăn để thực hiện ước mơ của mình. Khi ra trường em đối mặt với một lúc nhiều bài toán. Thứ nhất là trả nợ cho bố mẹ. Thứ hai là học tiếp lên làm luật sư. Cái thứ ba là định hướng phát triển thương hiệu bản thân. Và em tự tin có thể giải quyết được bất kỳ vấn đề nào trong cuộc sống. Thế hệ trước và thế hệ sau, thế hệ nào chịu áp lực tốt hơn? Áp lực của thời đại ngày hôm nay thì sẽ nhiều hơn, nhưng mà các bạn có cơ hội và nên sự trải nghiệm, tích lũy kinh nghiệm nhiều hơn, thành ra cái độ chịu áp lực sẽ tương đương ạ. Thế hệ trước thì không có một cái bất lợi nào so với thế hệ sau. Em cái nói ngay từ đầu là họ có những thời cơ, có những thách thức, họ đối mặt với những vấn đề, ví dụ như họ không được đào tạo nhiều về nền giáo dục tiên tiến, không có cơ hội tiếp xúc để rèn luyện kỹ năng nhiều, nhưng mà cái vấn đề đặt ra đối với cuộc sống của họ thấp hơn, họ vẫn giải quyết được những vấn đề đó, cho nên là em nghĩ là hai bên tương đương nhau ạ. Bạn có cho rằng là thế hệ trước á, họ sẽ bị áp lực hơn không? Bởi vì họ sao mà quen được so với thế hệ hiện nay, nhất là về công nghệ thông tin, họ có thể tiếp cận làm sao tốt bằng được? Dạ em nghĩ đây là câu hỏi làm sao tương đương được? Theo em biết rằng là không có bất kỳ một thước đo nào về độ áp lực của một con người, tại vì mỗi người sẽ tiếp xúc một hoàn cảnh khác nhau. Sếp có những áp lực, có những nỗi lo của sếp, em có những nỗi lo của em, và thường chúng ta sẽ không chia sẻ ra ngoài, thì làm sao biết áp lực là như thế nào để chúng ta có cái thước đo lường. Theo cá nhân quan điểm của em thôi là thế hệ trước đã giải quyết tốt vấn đề của mình thì mới có thế hệ sau phát triển như tụi em, và tụi em cũng đã rất nỗ lực, luôn luôn tích lũy kinh nghiệm để giải quyết những vấn đề của cuộc sống ạ. Các luật sư nói chuyện với nhau cũng khác lắm, nên là chúng ta thấy cái phần tranh luận nó sôi nổi hẳn. Và ngay sau đây chúng ta sẽ đến với 2 phút trình bày quan điểm của bạn Thành. 2 phút bắt đầu. Tôi cũng phản đối ý kiến của câu hỏi đưa ra. Khi mà so sánh thì chúng ta phải đặt cùng một hệ giá trị, cùng một hệ quy chiếu. Trong khi đó áp lực của thế hệ trước đây đó chính là sự khó khăn về cơ sở vật chất, hạ tầng, về thông tin, về điều kiện học tập, thiếu ăn, thiếu mặc. Trong khi áp lực của thế hệ ngày nay đó chính là cái sự bùng nổ công nghệ thông tin và trí tuệ nhân tạo. Trong đó kiến thức của họ phải thay đổi và cập nhật thường xuyên. Do vậy chúng ta không thể so sánh nếu đặt hai thế hệ tại thời điểm độ tuổi họ như nhau. Còn nếu như đặt tại thời gian hiện nay thì tôi cho rằng thế hệ mới có ưu thế hơn, bởi vì họ có trí tuệ, có sự năng động, sáng tạo và được tiếp cận với một cái nền giáo dục hiện đại tiên tiến. Và nhờ vậy họ có tư duy phản biện, họ có nhiều quan điểm mới, họ còn có cái việc là tiếp cận với cái tư tưởng về học tập suốt đời, họ không ngừng nâng cao kiến thức của mình. Vì vậy tôi cho rằng nếu như xét thời điểm hiện nay, thế hệ trẻ luôn luôn có lợi thế.
và từ trước đến nay vẫn vậy. Thế hệ trẻ hiện nay đã xuất hiện nhiều trường hợp tự tử, thì điều này có phải chứng minh cho việc là các bạn chịu áp lực kém hơn so với thế hệ trước hay không? Mình cho rằng cái áp lực đó bao giờ cũng có. Cái việc bạn không biết thế hệ trước có tự tử hay không, bởi vì ngày xưa người ta không thống kê chuyện này, người ta không quan tâm chuyện này, người ta quan tâm ăn đủ mặc cái đã. Còn bây giờ xã hội phát triển hơn, thế hệ sau có nhiều sự quan tâm hơn và chắc chắn họ sẽ giải quyết được vấn đề này tốt hơn thế hệ trước. Em cảm giác là thế hệ trẻ ngày nay họ được trang bị quá nhiều thứ, họ thường là những con cưng của các gia đình, thì chính vì vậy họ không có nhiều ước mơ, khiến cho các nhà tuyển dụng rất khó tuyển dụng những bạn trẻ. Thì anh Thành quan điểm sao về vấn đề này ạ? Mình không đồng tình với bạn một chút nào. Cũng chính bạn đã trả lời câu hỏi đó bằng cái phần trình bày của bạn trước đây. Áp lực của thế hệ trẻ ngày nay đó chính là sự bùng nổ của thông tin, họ được có rất nhiều thứ và họ phải vượt sướng, và cái vượt sướng nhiều khi nó khó hơn cái vượt khổ nữa. Cái mà em muốn đặt cho anh là có những trường hợp đặc biệt, thì anh có những cái biện pháp nào để khắc phục những điều mình đó? Mình cho rằng bất kỳ một cái giai đoạn nào, một cái vấn đề nào cũng sẽ có những trường hợp cá biệt. Nhưng luật chúng ta hay ví như ngôi sao chổi á, chúng ta giải quyết cái phần thân của nó, phần to này, còn phần đuôi của nó trường hợp cá biệt thì sẽ có những cái chính sách cá biệt, những cái biện pháp cá biệt để giải quyết nó. Là biện pháp gì? Còn cái chúng ta giải quyết phần chung này. Có vẻ như nếu cho họ 15 phút thì họ vẫn có thể tranh biện với nhau được, vì tôi nghĩ đấy là nghề của các anh ấy rồi. Còn bây giờ thì xin mời các sếp ạ. Các sếp thấy về phần tranh biện vừa rồi như thế nào? Các sếp có thể nêu quan điểm của mình hoặc có thể trao đổi thêm với các ứng viên của chúng tôi. Vâng, cho tôi hỏi, các bạn có học về luật kinh tế không? Dạ em có học về luật kinh tế ạ. Còn em? Dạ có. À hay quá. Các bạn đã bao giờ tham gia các cái vụ kiện tụng giữa các công ty về kinh tế chưa? Dạ em có kiện, nhưng mà phần lớn chỉ về thu hồi nợ hoặc là kiện các công ty bất động sản về việc vi phạm hợp đồng mua bán ạ. Bản thân em thì chưa tham gia vào những cái vụ kiện quốc tế. Cho chị hỏi bạn Luận là bạn sinh ra trong một gia đình khó khăn. Dạ. Thì theo tôi nghĩ đấy là một món quà để giúp cho bạn dễ dàng vượt qua những cái thách thức khó khăn mà bạn đối mặt. Bạn nói rằng con nhà có điều kiện thì họ gặp những khó khăn tương tự như bạn. Họ có làm được những điều như bạn nói không? Bởi vì quan điểm của bạn là bạn đang phản đối việc là giới trẻ không chịu được áp lực. Em sinh ra trong một môi trường như vậy, em rất cảm ơn mẹ mình. Mẹ đã vượt qua tất cả những định kiến, luôn luôn ủng hộ em lựa chọn con đường theo giáo dục để cho em thành công như ngày hôm nay và có những cái thành tích nhất định. Còn đối với quan điểm là con nhà có điều kiện thì họ có nhiều ước mơ hay không, thì em nghĩ là do tư duy và sự giáo dục của gia đình đó. Về cái bản năng của họ, họ vẫn muốn xây dựng ước mơ, vẫn muốn chinh phục những đỉnh cao, thì em nghĩ là cái rào cản gia đình không phải là vấn đề ạ. Còn bạn Thành thì tôi đồng ý với bạn về việc là giới trẻ bây giờ giỏi hơn thế hệ trước rất nhiều và họ có rất nhiều các lợi thế. Nhưng bạn có thể đưa ra một cái ví dụ thế hệ trước đây và thế hệ bây giờ có những cái khó khăn tương tự và họ vượt qua như thế nào? Bởi vì bạn đang bảo vệ là thế hệ trẻ chịu được áp lực hơn bởi vì họ có nhiều lợi thế, nhiều kiến thức, nhiều sự hiểu biết hơn. Em nghĩ là của tất cả các thế hệ từ trước đến nay, đó là cái việc xã hội loài người nó vận động theo một cái sự phát triển không ngừng và luôn luôn thay đổi. Bản thân mỗi con người đều trong bất kỳ hoàn cảnh nào, bất kỳ thời điểm nào cũng đều phải tự thay đổi chính mình để mà hòa nhập và kịp thời bắt kịp cái xu hướng của thời đại, vượt lên và khẳng định chính mình. Anh có câu hỏi dành cho hai bạn. Đúng, cái phần tranh luận của hai bạn rất hấp dẫn. Đúng là hai luật sư tranh luận nó khác hẳn. Anh muốn hỏi là áp lực của hai bạn hiện giờ là gì và các bạn đã vượt qua được nó chưa? Dạ em thưa sếp là áp lực lớn nhất của em là em sợ tốc độ thành công của mình không theo kịp tốc độ tuổi già của ba mẹ. Nhưng mà đến nay thì trước khi ba mất thì em cũng hoàn thành tâm tư của ba là trở thành luật sư. Còn đối với mẹ thì em đã trả hết nợ nần của mẹ từ trước đến nay và cất cho mẹ một ngôi nhà nhỏ và mẹ cảm thấy rất hạnh phúc vì điều này. Đó là điều mà em tự hào ạ. Okay. Em đánh giá em đã vượt qua được áp lực đấy chưa? Dạ em đã vượt qua áp lực đó rồi ạ. Và cho nên bây giờ em trau chuốt cho bản thân, rèn luyện bản thân để mà chinh phục những đỉnh cao trong sự nghiệp của mình. Thế thì hiện giờ em đã vượt qua rồi là em không có áp lực gì nữa? Dạ, áp lực hiện tại của em là cố gắng thành công trong nghề nghiệp của mình. Và em thấy là những cái thành công trước đây của mình nó chỉ là nền tảng. Đó là lý do vì sao em đến với chương trình Cơ hội cho ai, đến để chinh phục các sếp, để em nắm bắt được những cơ hội mới trong cuộc đời mình ạ. Dạ, thưa sếp, thì áp lực hiện nay mà em đang gặp phải đó chính là sau một quá trình dài em thực hiện những công việc lặp đi lặp lại trong một thời gian dài hơn 10 năm, thì bây giờ em phải nhìn lại chính bản thân mình để mà có định ra những cái bước đi trong tương lai, và đồng thời em phải cân bằng giữa cái tham vọng của bản thân mình, cố gắng hoàn thiện chính mình với cái việc là cân bằng giữa việc quan tâm bảo vệ gia đình mình, làm sao để cho vợ mình, con mình hạnh phúc hơn chính em và mẹ em trước đây. Tôi thấy như Thành là đang ở trong giai đoạn mà như anh em mình trải qua cái giai đoạn đấy gọi là giai đoạn tương đối chông chênh của tuổi 35 đấy, tức là cái tuổi mà sau khi ra trường một thời gian, đi làm một thời gian khoảng chục năm là bắt đầu anh em mình quen dần với một cái nhịp điệu và bắt đầu đến cái giai đoạn khủng hoảng, như kiểu là con vật mà nó có một cái vỏ cứng ấy thì nó phải lột xác,
Đây là cái giai đoạn bắt đầu bạn cảm thấy ngứa ngáy với cái vỏ cũ rồi, sẽ phải đến lúc mà bạn phải bứt phá ra. Đấy là lý do bạn đến với Cơ hội cho ai. Theo góc nhìn của tôi ấy, còn áp lực là còn thở. Yeah. Nếu như chúng ta không có áp lực trong cuộc sống thì chúng ta sẽ không biết ngày mai chúng ta phải vươn đến một cái đích gì nữa. Nên là chúng ta luôn luôn phải đặt áp lực ra cho bản thân mình. Yeah. Có thể mỗi giai đoạn sẽ có những áp lực khác nhau, nhưng cần phải có áp lực tạo ra kim cương, đúng không ạ? Đúng rồi, tôi đồng ý. Với luật sư Luận, mục đích thực sự của bạn Luận ở đây là gì? Và cái áp lực thực sự của bạn khi bạn muốn đến với chương trình Cơ hội cho ai là gì? Áp lực thực sự của em đó chính là giữ được thương hiệu về nghề luật sư. Tại vì rào cản lớn nhất của nghề luật sư đó là sự thiếu hiểu biết của khách hàng về nghề luật sư. Họ nghĩ rằng là khi thuê luật sư rồi, luật sư sẽ toàn năng, có thể giải quyết được mọi vấn đề của họ, giải quyết được về tốc độ, thời gian, đảm bảo về kết quả. Cho nên là bằng trách nhiệm của luật sư thì em nghĩ rằng là mình vẫn sẽ phát triển tốt thương hiệu của mình, nhưng đồng thời cũng tuyên truyền cho người dân biết rằng là sử dụng luật sư như thế nào là đúng cách để tránh phát sinh những trường hợp ngoài ý muốn. Còn áp lực đối với em hiện nay đó chính là mình cũng tương đối trong trên con đường sự nghiệp của mình, vì là hành trình 14 năm qua em đã tích lũy được kinh nghiệm, trải nghiệm rất nhiều các môi trường làm việc. Tuy nhiên cái nào sẽ giúp cho em phát triển thực sự, đó là lý do vì sao em đến với chương trình Cơ hội cho ai. Vì em nghĩ là với cái kinh nghiệm mình đã chuẩn bị rồi thì em sẽ phù hợp với một sếp nào đó, khiến cho em có thể toàn tâm toàn ý phát triển cùng sếp và phát triển công ty của sếp ạ. Tôi thấy rằng là bạn Luận đang có cho mình một doanh nghiệp riêng rồi. Thế nên rằng là tôi nghĩ rằng là bạn phải có một cái áp lực vô hình nào đó nữa để cho bạn có cái động lực, áp lực tạo thành động lực mà đứng đây ngày hôm nay khi mà mình đã có một cái doanh nghiệp riêng cho chính mình. Dạ, áp lực của em là cái lượng khách hàng của em chưa thực sự phát triển, chỉ nằm ở một số phân khúc thôi. Thì thường á, nếu mà thuê công ty á, thì người ta chỉ để ý là tôi đang thuê luật sư nào thôi, chứ cũng không để ý là tôi đang thuê thương hiệu nào. Và hiện tại nói là pháp nhân nhưng mà bản thân em chỉ có 2 trợ lý thôi để giúp việc cho em. Còn khách hàng khi họ đã thuê em rồi thì họ nghĩ là tôi chỉ cần luật sư Luận, tôi không cần người khác giúp đỡ vì tôi không hiểu về luật sư đó. Cho nên là em nghĩ là để tăng phân khúc thì đây chính là cơ hội để cho em được thể hiện bản thân, được để các sếp có thể nhìn nhận toàn diện và cho em một cơ hội để em phát triển sự nghiệp của mình hơn ạ. Tôi chỉ có một ý với cả hai bạn thôi. Dạ. Con người ta khi mà khoảng 28 đến 35 tuổi thì người ta gọi là khủng hoảng tuổi trưởng thành. Khi đấy các bạn đã có một chút quan hệ rồi, một chút tiền bạc rồi, và các bạn muốn làm cái gì đấy cho bản thân mình. Thì việc quan trọng nhất tại thời điểm này các bạn biết là gì không? Dạ em không biết. Là phải đi học. Nếu mà được khuyên thì các bạn đừng nên gạ các sếp này đi làm gì vội. Hãy dành ra cho mình độ khoảng 1 năm rưỡi để đi học. Tốt nhất nếu được thì bây giờ học MBA. Và nếu học MBA thì nên học tôi. Em cảm ơn sếp Hoàng Nam Tiến. Không phải tôi quảng cáo cho lớp học đâu. Nhưng vào tuổi nó gọi là giống như là 13 tuổi dậy thì thì 28, 35 nó gọi là tuổi khủng hoảng tuổi trưởng thành. Chúng ta nên dừng lại một nhịp, bỏ ra khoảng thời gian, hiểu rõ được giá trị của mình, năng lực của mình, học thêm một cái hướng mới để tạo ra một điểm đột phá về sau này. Bởi vì sau cái ngưỡng này các bạn sẽ có một cái cuộc bứt phá liên tục đến cái tuổi khoảng 48, 50. Tôi xin lỗi tại vì già không có gì ngoài kinh nghiệm. Tôi chia sẻ điều đấy. Còn đi học ấy thì tôi hứa các bạn là chỗ chúng tôi rất ổn. Cũng xin phép là tiết lộ nhỏ ở đây là tôi cũng là cựu học viên học MBA của FPT. Vâng. Các bạn biết là tự nhiên không phải tự nhiên ngồi được ở vị trí này đâu ạ. Mặc dù anh Tiến quảng cáo nhưng tôi cũng phải nói thật là tôi đã từng tham gia một khóa gọi là mini MBA, tức là không phải là bản full mà là bản mini thôi. Nhưng đến giờ vẫn chưa tốt nghiệp, chính vì thế đi dẫn chương trình. Vâng. Chứ không thì đã là các sếp ngồi đây rồi. Vâng. Xin mời các sếp, chúng ta sẽ bước vào phần bình chọn để chọn ra đâu là ứng viên sẽ bước tiếp vào vòng sau. Thưa quý vị, chúng ta đã có kết quả bình chọn và kết quả bình chọn nói thật là có rồi, nhưng mà thời lượng của chương trình thì đến đây đã hết. Nên là chúng ta muốn biết kết quả bình chọn thế nào thì đành phải gặp nhau trong chương trình tuần sau thôi. Xin cảm ơn các sếp, xin cảm ơn các ứng viên và xin cảm ơn quý vị khán giả. Xin chào và hẹn gặp lại trong chương trình tuần sau. Hãy đón xem Cơ hội cho ai Who's Chance mùa 5 vào lúc 20 giờ 30 phút tối thứ 6 hàng tuần trên VTV3. Bạn ủng hộ hay phản đối trào lưu flex, khoe thành tích cá nhân trên mạng xã hội? Vâng, tự nhiên tôi lại thấy như kiểu tôi gặp người quen ở trên màn hình vậy. Chị nghĩ
sao chị thấy là chị ủng hộ flexing nhưng mà ngay từ khi còn nhỏ chị đã được dạy là phải khiêm tốn, thì hai cái này nó có bị đối nghịch với nhau hay không? Tại sao em không nghĩ đến việc là vừa flexing được nhưng vẫn đảm bảo tính khiêm tốn? Anh rất đồng tình với việc này, nhưng làm thế nào để flex khiêm tốn? Mình phải biết được cái người nghe của mình là ai, người ta cho rằng khiêm tốn là những điều gì thì mình nên lấy những cái điều đấy và cho vào những cái chia sẻ của mình. Em thấy bài trình bày của hai bạn khá là hay. Nếu mà tự nhiên các bạn thấy mình đã xấu hổ flexing điều gì mà các bạn cảm thấy là không phải lan tỏa điều tốt đẹp. Với tất cả những điều mà em đã flexing từ quá khứ đến bây giờ thì em đều rất tự hào ạ. Và các bạn lưu ý làm sao hãy flex ở cái mức để đủ tạo thành động lực chứ đừng thành áp lực.